Mình đã ở Đức hơn 5 năm và qua 4 lần tìm nhà ở Đức. Mà cho đến bây giờ việc tìm nhà ở Đức vẫn là một thử thách rất là lớn đối với mình. Trong video này mình muốn chia sẻ cho các bạn kinh nghiệm tìm nhà ở Đức. Từ những từ ngữ tiếng Đức cơ bản bạn cần biết khi tìm nhà, các loại hình nhà ở Đức, đâu là những website bạn có thể tìm nhà và cũng như là những lưu ý trước khi bạn ký hợp đồng nhà. Khi tìm nhà thì các bạn nên biết một số từ tiếng Đức cơ bản sau. Warmmiete, tổng tiền thuê nhà đã bao gồm chi phí phụ như là tiền điện, tiền nước, tiền lò sưởi vân vân. Kaltmiete, tiền thuê chỉ tính tiền nhà, chưa tính các chi phí phụ. Nebenkosten, các chi phí phụ như là tiền điện, tiền nước, tiền rác vân vân và vân vân. Kaution, tiền đặt cọc thông thường bằng 2 đến 3 tháng tiền nhà thuê. Đối với sinh viên hoặc các bạn mới qua Đức để làm việc thì mình nghĩ là có 3 loại hình nhà cơ bản sẽ phù hợp với các bạn. Thứ nhất, Studentenwohnheim, đó là ký túc xá. Ưu điểm của ký túc xá đó là giá cả hợp lý cho sinh viên và thông thường thì tùy theo các thành phố nhưng mà giá trung bình sẽ dao động khoảng từ 250 euro đến 450 euro một tháng. Và giá thuê nhà này thông thường sẽ là 3 mét, có nghĩa là bạn không có cần phải chi thêm cho các chi phí phụ nữa. Nhưng ký túc xá thông thường thì rất là máu hết chỗ nên bạn cần đăng ký sớm qua trường đại học của bạn. Thứ hai, đó là VG, Wohngemeinschaft, có nghĩa là nhà ở chung. Bạn sẽ có một căn phòng riêng của bạn nhưng thông thường sẽ sử dụng chung nhà tắm, nhà vệ sinh và nhà bếp với người khác. VG thông thường sẽ mắc hơn ký túc xá một chút nhưng vẫn nằm trong khoảng mà các bạn có thể chi trả. Tùy theo thành phố mà giá của VG sẽ khác nhau, nhưng trung bình bạn sẽ chi trả tầm khoảng 400-450 euro một tháng. Thứ ba, Eigener Wohnung, đây là căn hộ riêng và dành cho những bạn thích sự riêng tư và không có chia sẻ nhà tắm hoặc nhà vệ sinh với ai hết. Thông thường thì căn hộ riêng mắc hơn so với ký túc xá và VG rất là nhiều. Tùy theo thành phố thì bạn có thể bắt đầu trả từ khoảng 500 euro đổ lên trong một tháng. Hồi mình đi học thạc sĩ thì mình ở ký túc xá ở trường và các bạn có thể đăng ký ký túc xá thông qua trang web của trường của các bạn nhé. Ngoài ra nếu bạn muốn có một cái nhìn tổng quan hơn về giá của ký túc xá cũng như là chỗ ở của nhiều trường đại học khác nhau thì các bạn có thể tham khảo trên trang web DAAD. Và đây mình muốn hướng dẫn các bạn đôi chút về cách tìm nhà ở trên DAAD. Đây là trang web của DAAD, link mình để dưới description. Lúc mà bạn kéo xuống thì bạn sẽ thấy là có khoảng tầm 1.200 ký túc xá. Thì ở trang đầu tiên này thì mình sẽ thấy là tên của nhà, địa chỉ, có bao nhiêu chỗ và tầm giá. Nếu bạn muốn xem thông tin chi tiết thì bạn nhấn vào View Dormitory. Thì ở đây bạn sẽ tìm thấy nhiều thông tin hơn, ví dụ như là thông tin tổng quan, bao nhiêu chỗ, bạn cần phải đặt cọc bao nhiêu, thời gian ở tối đa là bao nhiêu và vân vân và vân vân. Giống như là khi mà bạn kéo xuống dưới thì bạn sẽ tìm thấy là đâu là những loại phòng mà ký túc xá này có thể đáp ứng. Nếu bạn chỉ muốn coi những ký túc xá mà liên quan đến thành phố bạn đang ở thôi thì bạn có thể chọn ở đây. Ở đây mình ví dụ mình chọn ở Berlin. Sau khi chọn thì bạn sẽ tìm thấy những ký túc xá liên quan đến vùng mà bạn chọn. Lúc mình đi thực tập thì mình chuyển qua sống ở VG. Thì các bạn có thể tìm thông tin về VG trên trang web VG giúp. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn tìm nhà trên VG giúp. Đây là trang web VG giúp. Đầu tiên thì bạn chọn nơi bạn muốn ở. Hiện tại mình đang chọn là Stuttgart. Sau đó là dạng phòng thì mình đang tìm là VG Zimmer. Sau đó bạn nhấn tìm thì bạn sẽ thấy một danh sách những VG ở vùng Stuttgart. Ngoài ra thì bạn có thể tìm theo chi phí nhà ở. Ví dụ như là bạn có thể trả chi phí là 500 euro một tháng thì bạn có thể đặt cái filter này. Ngoài ra nếu các bạn muốn tìm căn hộ riêng, các bạn có thể tìm trên Immobilien Scout. Tất cả các trang web và link mình để ở dưới phần description. Thông thường thì mình đều bắt đầu tìm nhà trước 3 tháng. Trong một tìm nhà, tùy theo yêu cầu của nhà bằng tiếng Anh hoặc tiếng Đức thì bạn có thể giới thiệu bản thân bằng tiếng Anh hoặc tiếng Đức.
Thông thường khi đăng ký ký túc xá thì bạn có chọn viết thư bằng tiếng Anh. Nhưng nếu yêu cầu nhà viết bằng tiếng Đức và bạn chỉ có kiến thức cơ bản về tiếng Đức thôi thì bạn có thể sử dụng ChatGPT để soạn cho bạn một thư xin nhà. Bạn có thể tìm thấy mẫu thư xin nhà mà mình đã soạn và những ChatGPT prompt bạn có thể sử dụng ở link trong description. Đây là một ví dụ ChatGPT prompt mà bạn có thể sử dụng để viết thư xin nhà. Bạn có thể sử dụng và điều chỉnh prompt này theo ý bạn muốn. Ở đây mình muốn ChatGPT viết một thư xin nhà bằng tiếng Anh cho sinh viên đăng ký ký túc xá ở Stuttgart. Và đây là một mẫu xin nhà ChatGPT cung cấp cho bạn. Bạn có thể hiệu chỉnh theo ý bạn muốn. Có 3 điều cần lưu ý trước khi bạn ký hợp đồng thuê nhà. Thứ nhất, thời hạn thuê nhà. Nếu bạn muốn thuê chỗ ở đó trong khoảng 1 năm, 2 năm thì mình nghĩ bạn nên chọn nhà ở có khoảng thời gian thuê là không thời hạn. Hồi mình đi đăng ký ký túc xá mình không biết là hợp đồng của ký túc xá chỉ có 6 tháng thôi. Và sau 3 tháng ở thì mình biết là hợp đồng chỉ có 6 tháng và mình phải gấp rút đi tìm nhà mới. Thế nên bạn hãy xem xét điều này cẩn thận trước khi ký hợp đồng nhé. Thứ hai, tiền đặt cọc, caution. Bạn lưu ý xem là bạn cần chuyển khoản bao nhiêu và sau khi chuyển khoản thì bạn nhớ yêu cầu bên nhận. Thứ ba là tình trạng của nhà. Mặc dù mình chưa từng bao giờ gặp tình trạng về đồ đạc hư hỏng dẫn đến tranh chấp hay là dẫn đến bồi thường sau đó, nhưng mình nghĩ bạn cẩn thận vẫn hơn. Thì trước khi mà bạn chuyển vô nhà ở thì bạn hãy chụp hình lại tình trạng căn hộ bạn đang ở hoặc là nơi mà bạn đang ở. Nếu sau này có tranh chấp thì bạn có bằng chứng là bạn đã nhận căn hộ nó như vậy rồi, đồ đạc nó như vậy rồi, thì để tránh những rắc rối sau này. Vậy là mình đã chia sẻ cho các bạn một số kinh nghiệm tìm nhà ở Đức. Hy vọng thông tin này hữu ích cho các bạn và mong là các bạn có thể tìm được một nơi ở thích hợp trong quá trình học tập và làm việc ở Đức. Nếu bạn có câu hỏi hay muốn biết thêm về sinh sống, học tập và làm việc ở Đức thì hãy để lại bình luận ở phía dưới nhé.